Phó Tư lệnh Quân chủng Phòng không không quân trực tiếp chỉ đạo tìm Su-30 mất tích. Lúc 12 giờ 50 phút ngày 14 tháng 6, Thiếu tướng Đỗ Minh Tuấn, Phó Tư lệnh Quân chủng Phòng không không quân xác nhận một máy bay Su-30 Mk2 của quân chủng đã bị mất liên lạc khi bay huấn luyện vào sáng cùng ngày. Hiện ông Tuấn đang di chuyển vào Nghệ An để chỉ huy cuộc tìm kiếm. Trước đó, Thiếu tướng Đỗ Minh Tuấn đã đến Thanh Hóa để chỉ huy việc tìm kiếm và liên lạc với chiếc máy bay Su-30 Mk2 bị mất liên lạc. Vị trí máy bay Su-30 Mk2 mất liên lạc là trên vùng biển thuộc huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An. Trước đó, máy bay xuất phát từ sân bay Sao Vàng ở Thọ Xuân, Thanh Hóa để bay huấn luyện theo kế hoạch. Trung tướng Lê Huy Vịnh, Tư lệnh Quân chủng Phòng không không quân trong sáng 14 tháng 6 cũng đã có mặt tại sân bay Sao Vàng, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa để trực tiếp chỉ huy việc tìm kiếm chiếc Su-30 Mk2 bị mất tích. Tướng Tuấn nói, hiện chưa có thông tin gì về chiếc máy bay Su-30 Mk2 bị mất liên lạc vào sáng nay. Quân chủng Phòng không không quân và các lực lượng cứu nạn của Bộ Quốc phòng và các lực lượng chức năng đang khẩn trương phối hợp để tìm kiếm. Về thông tin sau khi vụ tai nạn xảy ra, phi công Nguyễn Hữu Cường đã thoát khỏi máy bay, rơi xuống biển, bơi được vào bờ và hiện vẫn còn sống. Thiếu tướng Đỗ Minh Tuấn cho biết ông chưa nhận được thông tin này. Tướng Tuấn cũng cho biết ông đang di chuyển từ Thanh Hóa vào Nghệ An để chỉ huy cuộc tìm kiếm.